Bà xôm xoa cung bây mất một căn chân này rừng rào đà ra. Cái nhà sóc bì xây, bê ná, tớ bông bênh bầm nong một bục. Đà ra trong riêng sai sóc chay, tôi bận đồ chê sóc bì xây. Thu lọc bàn trên vị trà thả, niêng tớ bàn ở bục bọt niêng, lục sóc hên, hà dụ hà sập bầy chân nắm. Đà chia mần trây tự hiền, chung rôn nhòi niêng cạp đầy, ôi bàn chắp chắp. Đâm bay gầm ôi tục chì vật nâu lưu dù bê. Tôi chia dàng ná, rồi hôn một đoàn bên đi, bị xây, nơi tay mình toàn hiên cầm nọt thằng ngày rịp ca, và đây chạy lẹ thả đài. Đòi niêng thả, bê về lìa, mình toàn xóm sọp. Hai, trơ ca bổng rừng, tờ lơ à chếp chùm riêng, nâng mục chùm nuôi nhỏ căn tại rừng mòm tham tiệt. Sọc bị xây, ban, bài thịa, rừng sân hà chìa môi lục lai sọc chùm rãn, đài chia thả cài bà lật cam săn đê chìa dù chân nằm bọc hời. Vẫn tại, rồi hôn một đoàn bên đi. Tiếng bị xây, nâng lúc chấm rãn, mình đang hiện xa là phép này chỉ xa thế là nặng mà đoàn nà lời. Hai xôn bay tại ca bằng đa khả nìa chia chấm hó, có mình đang khởi nhẹ thằng bí, hiện thơ đôi cú xa đặt tay tiết lời. Nơi khăn ông chồng nòm nhẹ xa là bạc tu tứ, sốc bị xây, tra ban kê chặt tục chia đà ra đà miên ạ tì bồn, nơi xăn đề, cứ riêp đôi học sổ côn cả nhà nơi hòn miệng đài. Nè đắc nôm ra công đàn trai đó là bây mà nè, nơi tôi đột tuộc phía ảnh ảnh, ba này đang thả. Xong rạp đã ra trong riêng xây, nơi Campuchia, lộ chặt tốc sốc phía xây, miên xong rõ xa trên kề, cư khi miên đã ra nà xa lơ tê. Lộ thả, ba thật cái xăn tê, ban phía xây, thua chìa phía đi dìa mẹ nụ, ban đô chìa xong nàng đài, bố bảo chả nà, đại rông chăm ta chùm lại phía xây. Hai, bà niêng trong bàn lôi lan nâng vì lan nụ, mình bị bạ lời, ao tệ prôm tự tùa xâm nào này. Sốc bì xây, đã chia đá ra trong riêng xe rây lịch lô chẳng kê, nâng xanh đê nụ, anh nâng mình chọc hạ chếp trong riêng chứa mùi bà lật cảm đi. Bù, tôi chia bà lật cảm nạc trong tuyệt bì xây trên bì xanh đê, có khám yên cùng rôn phạc đô bà lật cảm đại. Cứ đôi khí nha tờ nâng ốc sơ khôn cả nhà, chô chơn nửa hong miệng đại. Một hai chốn, trong khơi bị xây, cô rong chốt côn cổ mông mệt tên, rịp ca chia chùm hò, đã bay bằng chọc ca, tam snai bị xâm nạc bằng tay thông thông.